Trước khi bắt đầu vào nội dung chính, nếu bạn nào có đề xuất để mình làm video thì hãy comment như này. Hệ thống lọc comment của YouTube rất là tệ, vậy nên mình cần một từ khóa để tìm dễ hơn. Làm ơn phân biệt giữa câu hỏi và đề xuất. Còn bây giờ hãy quay lại nội dung chính nào. Xin chào tất cả các bạn và đây là series comment log. Hôm nay mình sẽ làm về comment dialogue. Tất cả những điều mình sắp nói dưới đây được tìm hiểu từ VIP này. Hãy qua ủng hộ YouTuber này nếu bạn có thể nhé. Link VIP ở dưới mô tả. Trước khi có comment này thì bạn chỉ có thể mở bảng qua NPC. Sau khi có comment thì không cần nữa. Trước tiên bạn cần một NPC trong bán kính 64 block của bạn. Và hãy tăng NPC này. Mình sẽ tăng là lý do là mình không ghi tên được vậy nên phải dùng tăng A. Ghi dialog thì sẽ hiện cú pháp của comment. Cứ nhìn theo cú pháp mà ghi. Cái trên dùng để thay đổi bảng tương tác giữa player với NPC. Trên sẽ sử dụng thêm cả add-on. Mình sẽ ví dụ bằng log cho dễ hiểu nhé. Màu xanh là player, màu đỏ là NPC, màu vàng là bảng mới. Khi bạn dùng comment này thì nó sẽ thay đổi bảng khi player tương tác với NPC. Ở đây là phone của mình và bảng trên phone, các bạn có thể nhìn thấy trên màn hình. Còn đây là bảng của mình. Đó, hai bảng là rất khác nhau. Tiếp theo là open, mở bảng mà không cần tương tác với NPC. Nếu bạn nào mà ghi như mình bỏ qua đoạn cuối thì sẽ hiện bảng trong Word mà các bạn đã làm cho NPC. Đó, đây là bảng đã tạo trong cái vua này. Còn nếu có làm bảng qua on thì thêm ID các bạn tạo. Sau đây là 6 bảng mình tạo qua add-on. Bảng 1 thì chỉ có ghi tên bảng. Bảng 2 là ghi hồi thoại. Bảng 3 là có nút bấm. Nó say NPC 1. Có nút bấm 2. Nó say 2 và cho mình một viên kim cương. Bảng 4 khi thoát sẽ thực hiện comment. Đây, không có gì nhưng mà khi thoát thì sẽ chạy cái comment test 4. Say test 4 và cho mình đất. Bảng 5 có tất cả 4 cái. Khi ấn nút thì sẽ đồng thời chạy cái thoát nếu có comment. Tối đa cũng chỉ được 6 nút. Tối đa chỉ được 6 nút. Nếu muốn thêm nút thì tạo thêm bảng. Cái nút của sẽ chuyển sang bảng khác. Và sang bảng khác thì nút đầu sẽ về bảng trước và nút của sẽ sang bảng tiếp theo. Ở đây là gợi ý nếu các bạn muốn thêm nút. Bảng sau sẽ giống bảng 5 nhưng dùng thêm reset. Tí mình hướng dẫn code thì bạn sẽ biết. Nếu bạn nào chỉ muốn dùng bảng đã tạo cho NPC thì có thể tắt video tại đây. Còn nếu muốn tạo bảng qua add-on thì sau đây là phần hướng dẫn. Các thao tác trên đây phone đều có thể thực hiện. Về iOS thì mình không chắc lắm. Nếu phone bạn nào không có chỉnh sửa tệp hay file thì có thể tìm kiếm trên cửa hàng. Trước tiên là tải batch về và giải nén. Giải nén xong sẽ có hai thư mục này. PP là PV batch, RP là resource batch. Nếu các bạn không dùng kiểu code bảng 6 thì sẽ không cần tới RP. Giờ vào PP, vào dialog. Tệp template này là để các bạn làm bảng dễ hơn. Copy cái này và edit lại. Đổi tên tệp nếu các bạn muốn. Mình sẽ thu gọn lại mấy cái code để các bạn được khó nhìn. Đầu tiên là screen time, nó là ID của bảng. Tiếp theo là tên bảng.
Sau đó là đoạn hội thoại và nút bấm. Giới hạn là 6 nút. Nút có tên nút và chỗ ghi comment. Cuối cùng là khi thoát bảng sẽ thực hiện comment. Đúng là nhìn chỗ code này dối thật và có thể sai. Vậy nên phải thật bình tĩnh khi ghi. Sau đây mình sẽ cho xem một vài ví dụ. Bảng 1 mình chỉ có ghi tên. Mấy kia không cần thì các bạn có thể xóa đi. Các bạn hãy nhìn hai tệp trên màn hình để biết có thể xóa cái nào. Bảng 2 chỉ có hội thoại. Để sửa dòng thì các bạn ghi thêm cụm này. Nhớ chú ý đến dấu phẩy. Bảng 3 thì có nút. Mình làm có 2 nút nhưng giới hạn là 6 nút. Để ghi thêm comment thì ghi như này. Bảng 4 là lúc thoát sẽ chạy comment. 4 bảng đầu tiên mình muốn nói là có thể không cần phải code hết tất cả. Bảng 5 thì có thể kết hợp 4 bảng đầu với nhau hoặc tùy kết hợp. Bảng sau cũng giống như bảng 5. Nhưng thay vì ghi trực tiếp thì mình sẽ ghi test gián tiếp. Giờ mình sẽ vào Resolve và mở nus.lang language. Nó kiểu như đặt ẩn ý 10 là x, 20 là y trong toán học kiểu vậy. Cái trên slate này nó sẽ dịch cái ẩn trong game. Mình sẽ mở lại bảng 5 để so sánh. Vẫn giống nhau ấy. Sau đây mình sẽ tạo một bảng và add nó vào Word. Copy template để cho dễ sửa. Nếu thấy mình nhanh quá thì có thể để speed của video chậm lại. Đầu tiên là screen time. Tùy bạn ghi. Ghi ID ngắn càng tốt. Lưu ý nên ghi không cách và ghi chứ không dấu. Có thể ghi thêm dấu gạch nếu muốn nhìn rõ. Tiếp theo là tên của NPC. Mình sẽ dùng gián tiếp. Tại nếu muốn sửa thì vào nus.lang cho dễ. Theo ý kiến cá nhân của mình. Vậy nên cái đoạn test này mình sẽ phải đổi sang translate. Giờ đến đoạn hội thoại. Mình cũng sẽ ghi translate. Thêm một đoạn nữa vậy. Gạch N sẽ xuống dòng. Giờ đến lượt nút. Sửa tên và viết comment.
thêm một nút nữa vậy. Tại giới hạn nút là 6 mà. Giờ đến thoát chạy comment thì mình không cần cái này nên sẽ xóa đoạn code. Và sau khi code xong thì nhấn lưu. Xong rồi giờ chuyển file pp vào pp, rp vào rp. Tạo map mới, add pp và rp vào map. Mình có thêm cụm đồng bộ rồi nên chỉ cần add rp là pp cũng tự động add theo. Mình sẽ skip đoạn loading. Ok, như đã nói thì cần một NPC trong map và trong bán kính 64 lóc của player. Add tag cho NPC tại không dùng được cụm name. Giờ thì ghi lệnh nào. Đó, thành công rồi. Sau đây là lưu ý mình nói lại. Có thể bỏ qua thành phần cuối của cấu trúc Open nếu không dùng add-on tạo bảng. Không cần thiết phải có tất cả các thành phần code như các bảng đã minh họa. Chỉ tối đa được 6 nút. Sử dụng RP nếu bạn dùng trên Slack cho test. Nếu bảng bảo lỗi trong game thì do bạn không xem kỹ video này, hoặc có thể là do code thiếu hoặc thừa dấu. Phải thật bình tĩnh khi code. Nếu vào lỗi sau khi kiểm tra thì nên làm lại. Đây là tất cả những lưu ý của mình. Nếu có vấn đề gì thì có thể hỏi mình qua các phương tiện khác. Không nên hỏi trên YouTube vì phản hồi chậm. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. A good, bye bye.